xin chào các bạn. Hôm nay mình tên là Dô. Tới đây hôm nay mình sẽ quay video về mình khui slime mình mua được ở Slime vì sao mình mua từ chủ nhật ở 15 Úc Các Trường Hoàn Kiếm Hà Nội. Thì không biết là nó có sẽ chạy ra không. Thì đơn hàng này là 120 mấy gì đấy, mình 27 27.000 đồng, đúng không các bạn? 27.000 mình đến tận chỗ mua luôn. Là cái túi chị rất là đẹp, rất lạ là kín mím. Đây các bạn ơi, không biết là sao nó bị như thế này, mình chưa chơi nào. Là một chai dung dịch rơm nhạc Achano ml nước chị tặng cho mình và ba cái charm. Mình lấy thêm cả cái hộp làm slime của mình để nếu mà đủ cái nước brush này lên slime thì sẽ không bị chảy. Và ok, bây giờ mình sẽ không nói dài dòng nữa, mình sẽ chơi slime luôn nha. Bây giờ mình sẽ giới thiệu charm trước. Charm này có kẹo màu xanh nước biển trong suốt nè, có kem tuyến nữa ở trong, kẹo mút màu hồng, có nơ màu vàng và quả dâu tây màu đỏ, có lá màu xanh rất đẹp. Đây là kẹo. Sẽ muốn thế sang một bên chơi slime. Đầu tiên sẽ chơi slime này trước, mình sẽ ngửi mùi chuối, nước chuối rất là thơm nồng. Ây da, hơi bị khó lấy các bạn ạ, hóa ra nó hơi khó lấy. Rất là mềm luôn á, như butter slime vậy. Đấy, cái này butter các bạn ạ. Có chết được không nữa? Có chết được nè. Nhưng mà mình lại thì nó hơi bị kiểu là cái này nó mềm á, nhưng mà di chuyển nó hơi bị cứng. Mình rất là thích cái slime này luôn. Mình cho 9/5. Cái slime này nó hơi cứng và nó bóp mà nó không có tiếng á. Sao này chọc nó cũng không có tiếng luôn. Slime là 9/5. Ơi, từ chủ nhật đến hôm nay thứ hai và mua thì chắc định được cũng lâu rồi mà nó không hề bị giải chạy luôn các bạn ạ. Chọc và chọc. Kéo quá các bạn. Video này mình quay rổ mắt các bạn nhá. Trời ơi, slime này chọc nó thích chữ luôn á. Hộp cũng thơm các bạn ạ, bỏ ra thì nó không hề có dính lên trong hộp luôn. Mình sẽ cho vào nha, để nữa còn cho vào nữa. Từ cái slime này sẽ cho charm này, mình sẽ hẹn tên là slime kẹo sữa chuối lấp lánh của tôi. Slime này nè. Wow, slime này rất là thơm mùi dâu luôn, nhưng mà không có nhân gì hết các bạn ạ. Slime rất mềm nữa. Cái này là cloud slime. Mỗi tội là bỏ ra hơi khó nhưng mà không sao, ra khó thì không sao các bạn ạ.
Giờ có lên. Cái này vừa nãy, cái slime vừa nãy mùi hương á, thì mình cho 10. Chất lượng thì mình cũng cho 10. Còn những thứ còn lại thì mình cho 9,5. Riêng cái bọ khó ra thì mình cũng sẽ cho 9. Rồi. Cái mình chỉnh này qua một xíu. Bố mình chỉnh quá, không phải mình đâu. Sao cho rất mềm luôn á. Cloud cream rồi. Vậy nha, mình rất thích chơi luôn á. Chơi cái loại kiểu này. Chọc nó thích gì mình thích dữ luôn các bạn ạ. Cái sau này mình sẽ cho 2 cái chương còn lại sẽ là kẹo mút dầu. Thì sẽ tha hồ làm video cho các bạn. Chứ rồi nó bị đứt. Hồng, là hồng mình rất là thích luôn. Lúc chọc vào là màu hồng mà ngoài là màu hồng nhạt rất là đẹp đúng không? Tạo xoắn vào cái này thử nha. Làm cái tạo xoắn á mang các bạn thông cảm nha. Nó bị lông xíu. Rồi rất là thích tạo xoắn luôn đó. Bundesliga luôn là một mảnh đất rất lành dành cho các cầu thủ châu Á, đặc biệt là những cầu thủ Hàn Quốc và Nhật Bản. Đây, mình không tạo xoắn không được đẹp cho nên nên mong các bạn thông cảm nha. Hi hi. Nên mình không hiểu tại sao mình không thể nào tạo xoắn được. Tạo xoắn thử lại nha. Xoắn không đẹp và mình tạo xoắn không được đẹp. Bạn đừng nói gì mình nha. Mình cũng muốn làm một YouTuber chứ. Ủa, gì còn em nó có một xíu gì đó không sẽ làm nha. Ôi nó cục nó cứ to trên to dưới nhỏ các bạn. Vậy ok rồi này. Ok, rất là ok rồi. Đẹp nhất của mình đó các bạn ạ. Úp vừa nãy hình như là mình chưa bóc bong bóng. Không bóc bong bóng mà khiến mình cảm thấy khó chịu nữa chứ không phải các bạn nữa đúng không các bạn? Bạn nào thấy bóc bong bóng khó chịu thì hãy comment dưới cho mình. Không bóc bong bóng khó chịu thì hãy comment ở dưới cho mình nha. Bạn nào chỉ thấy không bóc bong bóng mà lại không bị khó chịu thì cũng comment dưới luôn cho mình biết nha. Chim khó chịu và chim không khó chịu. Mình là chim khó chịu rồi các bạn ạ. Sao rất là mềm luôn đó. Mình cho 10 điểm lấy ra thì mình cho 9 5. Vậy sao? Ôi sao năm kia chơi vui không mà lại cho mỗi 9,5 mà sao lại được 10 điểm nhỉ? Đúng không có mắt nhìn slime mà. Thì mình nói thẳng cho các bạn là mỗi người có một sở thích riêng nha. Không phải là ép buộc người ta thích theo ý. Ví dụ là các bạn mình thích cái slime này, các bạn thích cái slime kia thì mình phải thông cảm với nhau đúng không? Chứ không phải là ép buộc. Đúng không các bạn? Mình thích cái gì thì mình có thể làm cái đấy mà. Chứ những cái thích mà không lịch sự thì
không mình không khuyến khích các bạn làm vì nó rất xấu á. Rất là chơi rất là vui luôn các bạn ạ. Thực sự mình rất thích slime này, siêu thích slime này luôn. Slime mua 15 hôm qua trường hỏi kịp hàng nữa nha. Và giá 60, xong kia cũng có giá 60k thêm charm nữa. Hình như là hơn 127 nữa các bạn. Charm là 5k mà mình mua 3 charm là 15 chứ. 20 cộng 15 bằng mấy hả các bạn? Hi hi, mình đùa thôi. Mình biết rồi. 135 này khá là rẻ. Mình sẽ cho vào nha. Nhưng mà mình rất thích chơi slime này, mình vẫn muốn chơi slime á, rất là vui luôn. Mai đi học không em? Có ạ. Sao ạ? Em đi học thêm á. Thêm là chị mình. Mai học đến chiều mới về à? Chiều. Mai học vẫn đi bình thường về đi. Vâng, 4 giờ về ạ. Sao ạ? Mai bố đi tỉnh thì bố đi có việc thì chắc phải đến tối bố mới về cơ. Giờ này bố mới về này. Giờ này bố về là mấy giờ rồi? Có mấy giờ rồi các bạn? Với tỉnh, bố lên tỉnh làm gì ạ? Buổi lễ ở sân Tây. Bố nhớ về sớm nha. Bây giờ bố ấy về đến nhà à? Giờ bố về đến nhà. Mình đang hùng phịch cho cái này vào, mình không biết dùng thứ nào cho đúng nữa về mình không hề giỏi môn văn. Ok. Giờ mình sẽ cho charm vào, mình rất là thích cái slime này luôn. Mình sẽ cho là chậm mút dâu nha, rất là nhiều luôn. Đóng lại, tôi sẽ đóng cái slime này lại. Mình có việc một xíu nha, cho mình một xíu thôi. Ủa cái tụi bóng nè. Các bạn ơi, mình phải cho ra và mới với 135.000 mình đã mua được 2 hũ slime và 3 cái charm rất là đáng yêu, và còn được tặng thêm một chai activator 350ml nếu Borax không uống được. Như vậy các bạn ạ. Với giá tiền này thì mình mua thấy là rất rẻ rồi. Và đến đây cũng là kết thúc video của mình. Xin hẹn gặp lại các bạn trong những video sau nha. Bye bye. Yêu nhiều. Thật